Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh nếp lá cẩm nha. Với nhân thịt mặn rau củ nè, ăn chóng ngán mà mình để qua ngày hôm sau nó cũng không có bị cứng, vẫn dẻo mềm ngon với màu sắc thì bắt mắt hấp dẫn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Trước hết thì mình có củ hành tím, các bạn cắt ra nhỏ nhỏ. Hành tím thì chút nữa mình sẽ phi thơm để xào phần nhân, còn nếu không có hành tím thì các bạn dùng hành tây cũng ngon luôn nha. Hành tây mình cũng cắt hạt lựu nhỏ nhỏ vậy đó, xào nó dậy mùi nó thơm. Tiếp theo là nửa cái củ cà rốt cũng cắt lát mỏng mỏng ra. Cà rốt thì cho vào trong nhân nó có màu sắc đẹp và mình ăn nó cũng tốt, nó ngọt và nó giòn thơm nữa. Cắt lát thật mỏng rồi các bạn cắt sợi lại. Mình sẽ cắt hạt lựu lại cho nó đều đều, càng nhuyễn là càng ngon nha. Cho vào nhân cái bánh của mình nó sẽ được đều nhân hơn. Cắt xong rồi để qua một bên. Mình dùng tiếp ở đây một củ khoai tây nha. Khoai tây thì nó lớn hơn củ cà rốt chút xíu đi, nó sẽ ngon. Nhưng khoai tây này mình cho vào trong bánh thì phần bánh nó có độ bùi và mình ăn nó cũng bột bột. Cũng cắt sợi lại, sau đó các bạn cắt hạt lựu lại cho nó nhuyễn nhuyễn. Nó càng nhuyễn thì càng ngon, nó sẽ đều với cà rốt thì phần nhân bánh nó cũng dễ chín hơn nha. Rau cần tây hoặc là rau cần ruộng tùy ý thích có vô một chút cho nó thơm. Mình cắt ở đây nhỏ nhỏ ra. Đây mình dùng rau cần ruộng nè, sẵn nhà có nên là cắt luôn, cho vào chân nhân cho nó thơm bánh. Hoặc là các bạn không có dùng này, mình dùng rau cần tây và ngò rí cũng thơm lắm á. Thì dùng lá cẩm tươi, các bạn nấu cho nó sôi lên 5 phút là nó ra được cái màu lá cẩm đẹp. 300g bột nếp là 2 chén ăn cơm vung. Các bạn không có cân thì có thể lường bằng chén. Rồi mình cho tiếp chút xíu muối vào trong bột. 1 muỗng canh đường cho bánh nó đậm đà. Nước lá cẩm đã sôi bùng trở lại rồi nè, cho nó bay hơi bớt một cái đi. Các bạn trộn sơ phần bột nếp với đường muối. Cái bột nếp thì không có cần phải nước sôi, cho nên là cho nó bay hơi bớt các bạn hãy cho vô để thôi, nếu mà nước sôi quá là nó cũng dễ bị nhão bột lắm. Cái lượng nước lá cẩm nó sẽ ít hơn cái lượng bột, cũng như là khoảng 250 cho đến 270 ml thôi với 300g bột nếp. Chứ các bạn đừng có cho nó bằng nha, nếu mà nó bằng là phần bột nó bị nhão. Trộn đều lên cái nha. Nó nóng thì phần bột của mình nó không bị chảy, chút nữa mình tạo hình nó gọn gàng. Thêm vào muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Nhồi cho nó quyện lại một khối. Lúc này bột vẫn còn nóng ẩm thì mình nhồi nó sẽ dễ mịn hơn, nó không có bị khô. Bột dẻo mềm mịn, không có bị khô cứng, vậy là được rồi. Để qua một bên đi. Bắt cái chảo lên, mình cho một chút dầu ăn vô, cho hành tím vô phi thơm để mình xào phần nhân bánh. Hành tím thì nó dậy mùi lên, nó vàng thơm đi, các bạn hãy cho tiếp phần thịt heo vô. Mình có đây là nửa chén thịt heo mình đã ướp sẵn với một ít hành tím, nước tương và chút xíu gia vị rồi đó. Xào cho nó săn thơm lên là được. Rồi tiếp theo cho tiếp cà rốt và khoai tây vô để xào. Phần nhân này nếu các bạn có thích ăn thêm tép thì mình lột tép rồi cái sắc hạt lựu nhỏ nhỏ mình cho vô mình xào, hoặc là tôm khô cũng ngon luôn nha. Nêm 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu tiêu. Cho tiếp rau cần vô. Xào đều lên cho gia vị nó thấm vào trong nhân. Nhân này là mình thấy ngon rồi đó, có khoai tây và cà rốt, nhìn nó màu sắc nó cũng hấp dẫn nữa ha. Nhưng mà ăn vô nó bùi bùi bột bột, nó không có bị ngán đâu. Xào sơ qua chút xíu nữa là được rồi, cho khô phần nhân là mình tắt bếp. Rồi bây giờ thoa vào trong tay chút xíu dầu ăn, các bạn sẽ bắt đầu mình vo viên bánh luôn. Bột vậy là nó mềm nè, khi ra cái bánh của mình để qua ngày nó mới mềm. Chứ các bạn làm mà mình thấy bột nó hơi cứng quá là cái bánh ăn mau bị cứng lắm, để qua ngày nó sẽ khô trở lại. Mình dàn bột ra rồi cái múc muỗng canh nhân túm nó lại.
Lót lên đây là cái miếng giấy nến chống dính, hoặc là các bạn lót lá chuối. Làm xong thì mình chất vào trong nồi đem đi hấp. Và nhớ là các bạn nhớ thoa chút dầu vào trong bánh nha, cho nó đừng có bị dính bánh. Mình xếp lên vậy nè, nó không có bị dính. Nước trong nồi đã sôi sẵn thì mình hấp 20 phút với lửa trung bình, đừng có hấp lửa lớn, bánh sẽ bị nở phình. Và trong thời gian hấp các bạn có thể mở nắp 2 đến 3 lần xả hơi nước, thì cái bánh của mình nó không có bị sệ. 20 phút là bánh nó chín ngon rồi nha. Bánh của mình nhìn hấp dẫn quá ha, màu lá cẩm nó tươi quá chừng. Bánh nguội thì mình lấy nó ra. Bánh bột nếp thì phải ăn nguội nó mới ngon, ăn nóng là nó sẽ hơi mềm, còn ăn nguội là nó càng dẻo. Nó tròn tròn, nó xẹp xẹp, nhìn nó giống hơi cái bánh hẹ vậy đó. Hôm nay mình làm kết hợp với cái nhân khoai tây này, mình thấy ăn ngon lắm. Đây, cái bánh quá trời ngon. Bột nếp thì mình thấy ai cũng thích, bánh nó dẻo dẻo, mà nó để nguội nó không cứng. Còn như các bạn làm bột năng, bột gạo thì cái bánh của mình ăn nó sẽ không có độ dẻo, nhưng mà nó sẽ hơi dai, tùy ý thích à. Bột nếp thì làm mình ăn bánh ít trần hoặc là bánh ít ngọt gì cũng ngon. Đây, bên trong nè, nhân thịt củ nè ha, nhìn ngon quá nè. Bánh này thì các bạn có thể ăn không cũng ngon, còn thích nó đậm đà hơn thì mình ăn cùng với một chút nước mắm chua ngọt, rồi chút xíu đồ chua hoặc là rau thơm sắc nhỏ vậy đó, cho vào ăn cái kiểu giống như bánh ít trần á, thì nó càng ngon hơn, ăn no luôn mà nó không ngán. Đặc biệt là mình làm cái phần này là bột nó dẻo mềm chứ nó không cứng. Đây, bánh để nguội mà nó vẫn dẻo vậy nè. Còn các bạn làm bột mà hơi cứng quá, khô quá, mình tạo hình nó tròn đẹp thiệt, nhưng mà khi để nguội nó sẽ bị cứng trở lại, ăn nó không ngon. Phần nhân bên trong cũng nhiều nữa. Ngoài cái màu lá cẩm thì các bạn làm cái màu lá dứa cũng ngon nha. Màu lá dứa thì nó thơm hơn, nhưng mà hấp lên thì nó sẽ hơi nhạt hơn màu lá cẩm một chút. Bánh mà mình thấy có nhân nhiều, bột mỏng thì nó không ngán, còn làm mà cái bột nó dày quá thì nó cũng ngán nữa. Ăn với chút xíu giá trụng cũng ngon luôn. Bây giờ mình sẽ làm một dĩa ăn cùng với giá trụng, rau thơm sắc nhỏ và chút xíu dưa leo băm băm vô, chan chút xíu nước mắm chua ngọt lên nữa ha. Hấp dẫn quá chừng. Bữa nay là ăn một dĩa bánh này là no nê nè. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Vui lòng like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.